Chào các bạn nha, nay mình quay lại dì Mai cho mọi người cùng coi nha. Ly có chiếc nhẫn mà khỏi đeo cũng được nữa. Đấy là chiếc nhẫn này không có tháo ra đâu được. Chị Mai. Đó. 50 heo quay, 50 cá xíu đi. Heo quay giòn à. Cô bán hàng gì không? Nói với chị á, chị nói với em. Nói dầu. Nói gì thì mai lên clip coi. Dây heo lấy em 50 luôn đi. Nguyên tóc hả? Dạ, Sài Gòn dấu yêu. Dấu yêu đúng rồi. 250 cái này của em không? Chưa có máy heo. Cái miếng của bao rồi. Lấy mỡ hả? Đúng rồi. Chị Mai, con gái chị Mai về chưa? Hồi bữa tôi thấy bà trên Đồng làm phim á. Không ngờ luôn. Lấy gì chút? Lấy nhiêu? Hả? Chào mới sao cũ chị nói vậy? Lấy 100.000 ba. Cái gì? 50.000 từ non đi. Mới. Bữa lễ đó. Có, xong bữa sau về. Có cái cây gấp kìa. Thêm gì nữa không? Ở phía sườn đâu? Ở phía sườn chặt không? Chặt. 150 cái đó 100 là 250. Lấy 100.000 ba rọi, 50.000 sườn non. 100.000 ba rọi. Sườn non 50. Mua về nó ăn nó điền rồi bữa sau chị phải đi mua đó nha. Rồi cái này 60. 50 hả chị? Bên kia cho nó. Vậy cây như tính nhiêu nha. Rồi cây này 75.000. 75.000 ba rọi nữa. 135 rồi nè. Với 100.000 ba rọi là hai. Cái này cho em 101 luôn được không? Được không? 245. Chung luôn á chị. Đã xíu á các bạn. Mất tích mà không lý do.
Đi. Một 189. Hôm nay cô Hảo nhắn tin cho em nè chị. Lâu rồi, hôm nay cô mới rảnh nhắn tin cho con. Dạo này con khỏe không? Cô có nói con quay chỗ chị Mai bán. Chị Mai vừa bán ở đó vừa vô chợ bán nữa phải không? Cô có nghe cô Mai hỏi thăm cô có khỏe không và có về Việt Nam không. Con nói lại là cô chưa về được vì cô còn chừng nào bỏ hẳn việc xét nghiệm, bây giờ vẫn còn rắc rối. Vẫn phải nói bỏ nhưng mà vẫn phải tới Singapore gì đó phải test trước khi về Việt Nam. Ra cô Mai thì cho cô gửi lời hỏi thăm. Cô Mai dạo này mặc áo đẹp và trẻ. Đó, đại loại cô Hảo nhắn vậy đó. Không phải cô Hảo. Cô nói là cô chưa về được. Cô Hảo chưa về được. Vậy tưởng là dễ dãi chứ. Cô Hảo là ở Úc quá nha các bạn. Ở Úc đúng không ta? Úc. Đó, ghê không? Đó. Xăm mình đồ ghê thiệt á. Tay chân chỗ nào cũng xăm. Ở quận 6 này có chỗ nào bán bánh xèo không chị Mai? Quận 6 là chỗ gì bà Năm Phú Chiên vậy luôn. Năm Phú Chiên quay lâu rồi. Ủa gì ạ? Mấy em 150 già. Thấy 150 da. 150 da. 150 ngàn. Mua cho thêm cái gì không? Hai ổ bánh mì 30. Dạ nghe chị. Đây. Cắt mô này á mày. Dạ. Trả luôn. Mày đi lộn nha. Bán luôn rồi má em được không? Nó lạc hả chị? Có mấy cái này nè. Nó lạc này phải không? À đúng rồi, trời ơi xin lỗi nha quên. Không có cái xương xương đó hả? Và cái giá. Cái đó. Giá đúng không? Người ta mua cái xương kêu cái nạc. Cái đó là nhiêu cái? Dạ 40. Còn cái này là bán sao?
sao con? Dạ 22.100. 2200 hả? Bán qua hai rồi bán sao? Tôi bán nguyên cái đó cô, cân nhiêu có nhiêu giờ đó mà. Có tiền không? Để con cân coi. Nhiều tiền là không có mua nha. 85 thôi. Chặt không? 85 với đó là nhiêu nữa? Còn đủ tiền không? 125. 125 rồi. Chặt ha. Con không có đủ mà nha. Bán. Cái này bán sao em? Cái nào? Mó. Hả? Mó heo luôn. 101 mà. 22.100 này chị. Có 140 mà, có 100 là mình làm cái xương ra rồi. Có hơn nữa đó. Có hơn nữa đâu. Để nhớ nhỏ không? Có 140 nè. Có xương. Có xương mình bón nguyên đậu luôn. Có xương là 40.000 cái. Lấy cái xương. Lấy cái má mà có xương. Thấy không? Cái này là 40 đó. Vậy là clip nào của Hảo cũng coi. Hai cái luôn phải không? Cái này là nhiêu trăm? Cái này là 80.000 nè. Còn chặt kem đi. Có lấy không? Bỏ hàng ra mua không ra thôi, cứ lần suy nghĩ hoài mua để đó không mua nào mất hàng ra, mua nào mua thứ cái đó là để nguyên miếng cái đâu rồi chặt ra được hả? Được. Như là nằm Chặt thay nó thôi. ra đây chặt Lấy không? Cái chặt nó nằm nó thay. em đi. Hồi nãy nó suy nghĩ thế này, lý là bảo rồi đúng không? Đó mấy nữa. Cái nhỏ làm hai nha. Cái làm hai à. Nè, 80. Cái này có hổ rồi. Lấy cái đó chặt em 12 nữa đi. Cái đó luôn chịu bẻ ra giùm con đó. Cái mắt. 8 cái 4 là 120 á cô. Đi cái đèn sáng nữa. Đi cái đèn. Sợ gì mà sợ. Quay thế nào cũng bị trúng ở nó mình né. Nó né vậy chứ sáng này có cô kia tự Đồng Nai lên đấy à. Cô nào cô Hàn, cô nào cô Nga. Trời ơi, người ta cũng biết thấy không? Cô nào cô Nga hả? Ấy Má bán sao vậy? Cái nào không có xương chút. Cái này là 40.000 cái nè. Hai cái à. Mắt với má à. Dưới Đồng Nai mình lên đây mua luôn hả? Có heo. Đấy, chồng của anh đây mà. Đấy, chồng này. 20 da mà. Rồi, 100 chậu.
chuyện vô duyên. Giao hàng đi đâu kìa? Rồi, bao nhiêu tiền xe cơ? Mấy? Không mấy tiền con? Đi, con đổi đỏ đi, con lấy nước đen cho đi. Tại ở trong đó đâu có pha được đâu con. Nước đỏ con, đỏ đi. Lấy đen cho đen. Cho một bịch đỏ thôi, còn như đen đi. Ừ. Xe 16 chỗ tới. Nay em bán nước nghỉ à? Em không đánh lộn, chặt rồi đứt tay đứt chân gì nữa, vô bệnh viện họ đi nuôi. Ghê vậy? Biết đánh lộn. Bữa đi về coi đá banh sao mà đánh lộn quá trời. Xương. Xương ngoài á chị. Lấy nửa ký đi. Đừng có lấy cái khác. Nó vậy chị. Vừa thấy lắm. Đẩy băm vịt cho Dượng, tao quay băm vịt ra ngoài dữ rồi. Lấy em một kia, 3 cục nữa kia. Nó trắng là chị cũng lấy, chị cái loại đen, chị lấy chị nó sáu đen. Hiểu rồi. Sợ ha. Rồi 100.000, có chặt không? Chặt nữa, nhỏ cho em đi. Đây là bà Ly nè. Phải ghê lắm chứ không phải bả dừa đâu. Ủa ngon này nó không ra bán hả? Tới giờ nè. Nói như mày đó này giờ này nó bị cổ phiếu sao nó vậy nổi luôn kìa. Hả? Anh em mình sao chơi cái gì vậy? Chơi gì mà dạo này nó sắc bát cái gì? Đi cà xiển cà điển luôn hả? Đi xiển điển luôn vậy sáng vậy cũng nổi luôn kìa. Nổi đập như nhậu chơi kìa. Bình thường đâu có sao đâu, đặt nghỉ rồi chơi trước người ta. Bà Ly đó. Hành dạo này sao bà Ly? Khỏe bình thường. Cái này là cái gì vậy chị? Má heo hả? Dạ.
Như vậy. Cái này bán sao? Là 20 nè. Lạng hả? Cái nào nặng lấy anh Cái đó có xương á, nạc mình mua xa xíu á. chợ nhỏ như ấy ăn ấy. Xương này xương không cứng đâu, xương mềm mà. Đó. Cái này gọi là sụng á. Rồi. Nghe nói dạo này mày suy sụp tinh thần lắm hả? Chị Mai mới nói kìa. Heo rồi bán sao? Chị Mai nói 300.000 ký nha. nào là suy sụp tinh thần, rồi tối thì đi nhậu nguyên đêm, sáng thì ngủ tới 10 giờ 12 giờ luôn á. 12 giờ. Cắt đi miếng đi chị. Con lấy trong đó đi, lấy 4 cách. Rồi vậy đi. 100.000. Rồi chặt ra nó nhỏ luôn. Muốn biết nói gì Mai lên clip coi. Lại miếng da này nữa nè. Bay mới có 200 triệu á. Chưa. Lấy thêm miếng này nè. Có lỗ tai không chị? Đâu? Tay đây nè. 150 có rồi chặt. Lấy cái lỗ tai nó đi. Bóc qua cho chị luôn đi. Đó. 150 nhà bà đội phải không ai? Đúng rồi. Lấy chen nhau à. Cái lỗ tai. Mua da heo cho nó thích lắm á. Này nè. Con gái vậy mai đứa bỏ đi, đứa suy sụp tinh thần. Mai vậy mai đừng có kêu nó bán nha, 9 giờ nó mắc lên nó canh đó. Nhỏ mỏng nhỏ. 9 giờ nó lên nó coi bán Nó ăn nó dành còn có không mà nó cứ lộn. Lấy gì vậy? Em đừng đi em coi. Ở tài chặt. Có nước nhiều. 3 giờ chiều xỉu lên xỉu xuống. Bao nhiêu là? Có thằng lẻ này. Này 100.000 nè. 160. Có gì nhớ nhắn tin nha. Ừ. Tao đi vớt chứ không có gì hết. Có anh gì bữa anh coi xong rồi anh tới đây anh mua nè, anh nói ảnh là được lên rồi. Được lên rồi mới ghê. Như rồi. Anh nghỉ mấy ngày chị Mai? Chà đá. Qua đây rồi đó, qua dọn bán không thì bán đi. Đi đó banh sao đánh lộn. Ghê quá, đất cái đó là mấy tháng á. Bữa giờ anh Hiệp có tới không chị Mai? Có, bữa này cúng á. Có tiền. Có này cúng có lợi đó. Anh nói bây giờ này anh mắc bán thôi, được không? Bán.
nói gì này đóng thế gì bên đây. Ba giờ rưỡi. Chị nghe. Rồi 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 cảm ơn rồi. Rồi xong hết rồi. Bố ổn mì nữa à? Nó đi rồi. Nó đi rồi bây giờ sao làm thêm không? Không sao đâu. Làm thêm chị làm cho không sao đâu. Bây giờ bố ổn mì nữa ha. Thôi để chị làm cho, chị gửi đi cho. Bố ổn mì phải không? Đấy, không sao đâu, đi nữa không sao đâu. Xem nước hàng à. Trai nào gọi ghê trời, biết mà. Ủa này trai à, con gái hả? Ủa thiệt à. Trai gọi là ship nhanh liền. Đó. Rồi, cảm ơn cô chú các bạn đã theo dõi clip của mình nha. Chào và hẹn gặp lại mọi người trong clip tiếp theo.